world goes much deeper than you imagine. Đúng vậy, đó là câu thoại mình nghĩ tới ngay sau khi xem lại Avatar Fire and Ash. Trái với những định kiến cho rằng kịch bản phim có phần đơn giản và hời hợt, mình nhận ra có không ít chi tiết được gài gắm đầy ẩn ý. Chính những thông điệp ngầm này đã thay đổi hoàn toàn góc nhìn của mình, và rất có thể nó cũng sẽ khiến các bạn có cái nhìn khác về phim đấy. Nếu chúng ta nhìn nhận phần 3 này như một bộ phim riêng biệt, có thể ta sẽ thấy những tình huống như đang copy lại của phần phim trước. Tuy nhiên, nếu thay đổi góc nhìn giống với ý định ban đầu của đạo diễn là coi chúng như hai chương nối tiếp, thì các tình tiết sẽ trở nên hợp lý hơn nhiều. Hãy bắt đầu với yếu tố đầu tiên. Trong bối cảnh cuộc chiến khốc liệt, một quá trình thích nghi âm thầm nhưng mạnh mẽ đang diễn ra giữa các bộ tộc Na'vi và con người, xóa nhòa ranh giới giữa hai nền văn minh đối lập. Như đã đề cập trong video trước, Spider là minh chứng đầu tiên và rõ nét nhất cho sự thích nghi về cả thể chất lẫn tâm hồn này. Ở chiều ngược lại, Neytiri đại diện cho sự biến chuyển về mặt tư tưởng. Ban đầu, cô là một trong những người bảo thủ trong việc duy trì truyền thống Na'vi, luôn giữ thái độ bài trừ với công nghệ cũng như vũ khí của con người. Tuy nhiên, qua từng trận chiến, người xem nhận thấy một sự thay đổi tất yếu. Neytiri bắt đầu kết hợp sử dụng súng đạn và các thiết bị quân sự của RDA như một phần để chiến đấu và sinh tồn. Cô hiểu rằng để chống lại một kẻ thù mạnh mẽ, đôi khi phải sử dụng chính công cụ của chúng. Một đặc điểm nổi bật xuyên suốt hành trình của Avatar Fire and Ash là sự vắng bóng của các mối quan hệ thuần chủng. Thay vào đó, bộ phim tập trung vào những sợi dây liên kết giữa các cá thể mang đặc tính lai tạp. Điều này càng khẳng định cho một tương lai của Pandora, đó chính là sự hòa hợp của hai giống loài. Tiếp theo, trong phân đoạn kết nối với Eywa ở cuối phim, chúng ta dễ dàng nhận thấy sự khác biệt về hình thể giữa tiến sĩ Grace, Spider với người Na'vi đã được thu hẹp đáng kể. Thay vì sự chênh lệch khổng lồ về chiều cao ngoài đời, họ hiện lên với tầm vóc gần như tương đồng. Mình cho rằng đây không phải là một lỗi của phim. Hàm ý của hình ảnh đó rất có thể giải thích theo hai hướng sau đây. Trong tâm thức của Eywa, mọi sinh linh, dù là người Na'vi bản địa hay con người từ hành tinh khác, đều bình đẳng. Khi bước vào cõi tâm linh, những rào cản về sinh học và hình thể bị xóa bỏ, chỉ còn lại mối liên kết giữa các linh hồn. Theo hướng thứ hai, hình ảnh này có thể là sự phản chiếu mãnh liệt từ khát khao của Spider. Trong thâm tâm, cậu luôn tự coi mình là một người Na'vi thực thụ. Sự thay đổi chiều cao chính là cách tâm trí Spider hiện thực hóa ước mơ được công nhận thuộc về gia đình và vùng đất Pandora. Một trong những phân đoạn ám ảnh và giàu sức nặng cảm xúc nhất phim chính là khoảnh khắc Jake dẫn Spider vào sâu trong rừng với ý định hiến tế cậu. Chi tiết này gợi nhắc trực tiếp đến sự hy sinh của Isaac trong Kinh Thánh, một câu chuyện kinh điển về phép thử đức tin tuyệt đối và sự cứu rỗi. Trong nguyên tắc, Chúa đã ra lệnh cho Abraham phải dâng hiến chính con trai mình làm lễ vật. Tương tự, Jake bị đặt vào một tình thế ngặt nghèo, phải lựa chọn giữa tình phụ tử và trách nhiệm bảo vệ sự sống còn của Pandora. Nếu coi Jake là Abraham, thì Spider chính là hình ảnh của Isaac, một đứa trẻ vô tội bị đặt lên bàn tế lễ. Thay vì oán hận, Spider chấp nhận số phận và thậm chí nhận lỗi về mình. Có một khác biệt nhỏ là trong nguyên tắc, một thiên sứ đã xuất hiện để ngăn Abraham vào phút cuối. Nhưng ở đây, Neytiri chỉ can thiệp sau khi Jake đã phải đối mặt với quyết định tàn khốc của chính mình. Quyết định này đánh dấu sự chuyển biến hoàn toàn trong tư duy của Jake. Từ một chiến binh mù quáng đã tự nhận ra rằng không thể bảo vệ sự sống của Pandora bằng cái chết của người thân yêu. Khoảnh khắc Neytiri đón nhận Spider ngay sau đó là một bước ngoặt tâm lý quan trọng, biểu hiện nỗ lực phi thường của cô trong việc ngăn chặn vòng lặp hận thù. Để hiểu được sức nặng của sự chấp nhận này, chúng ta cần nhìn lại chuỗi mất mát khủng khiếp mà Neytiri đã gánh chịu. Ở phần phim đầu tiên, cô mất đi người cha là tộc trưởng Atukan, chị gái Siwani và người bạn Sutei. Nỗi đau ấy chưa kịp nguôi ngoai thì sang phần 2, cô tiếp tục bị đẩy vào nghịch cảnh khi phải dứt áo rời bỏ quê hương. Đỉnh điểm của bi kịch chính là cái chết của người con trai cả Neteyam. Một tổn thương quá lớn khiến sự căm phẫn của cô đối với người trời càng trở nên cực đoan. Việc Neytiri mở lòng với Spider thể hiện sự chiến thắng của lý trí và lòng trắc ẩn trước bản năng phục thù. Thay vì nhìn cậu là đứa trẻ loài người đầy đe dọa, cô đã bắt đầu thừa nhận Spider như một cá thể độc lập, đã cùng gia đình trải qua sinh tử. Sự chấp nhận này không xóa sạch những vết sẹo quá khứ, nhưng nó chứng minh rằng Neytiri đã chọn cách chữa lành thay vì để nỗi đau làm mù quáng. Sự ra đi của Ronan sau khi sinh con đã tạo nên một tình huống đối lập nghiệt ngã giữa hai người mẹ. Nếu Neytiri từng chịu đựng nỗi đau mất con trong chiến tranh,
thì ngược lại, Ronan lại hy sinh tính mạng để bảo vệ sự sống cho đứa trẻ vừa chào đời. Bi kịch này đặt Neytiri vào hoàn cảnh đặc biệt. Cô có cơ hội một lần nữa thực hiện bản năng bảo vệ của người mẹ. Nhưng lần này là với con của người bạn quá cố. Việc chăm sóc Bree không những giúp Neytiri nguôi ngoai đi phần nào nỗi đau mất con, mà còn là khởi đầu mới đối với cô. Thay vì đắm chìm trong tiếc thương và thù hận loài người, việc bảo vệ một sinh linh đem lại sự kết nối với đức tin và sự sống. Từ đó, dần khép lại quá khứ đau thương. Và cuối cùng, điểm mà mình thấy thú vị nhất đó chính là hành trình của Miles Quaritch. Không đơn thuần là sự tái xuất của một kẻ phản diện, mà còn là bản sao ngược khi đặt cạnh quá trình biến đổi của Jack Charlie. Chúng ta đang chứng kiến Quaritch dần bước đi trên con đường mà Jack đã từng đi, nhưng theo một kịch bản tàn khốc và phức tạp hơn rất nhiều. Có thể so sánh như hai mặt của đồng xu vậy. Hành trình biến đổi của họ mang những nét tương đồng đáng kinh ngạc. Cả hai đều bắt đầu là những quân nhân thuần túy từ trái đất, mang trong mình tư tưởng chinh phạt. Họ cùng bước xuống Pandora trong hình hài con người, rồi sau đó được tái sinh trong thân xác Avatar. Chính sự thay đổi về mặt sinh học này đã kéo theo những biến chuyển trong tập tính và tâm lý. Giống như cách Shrek từng học cưỡi Ikran, Quaritch giờ đây cũng bắt đầu nhập gia tùy tục. Ông không còn phụ thuộc hoàn toàn vào khí tài của RDA, mà dần phủ lên mình lớp màu bản địa, học cách sinh tồn và chiến đấu bằng những kỹ năng của một người Na'vi thực thụ. Quá trình Na'vi hóa không hề đưa Miles đến với sự cứu rỗi. Trái lại, nó khơi dậy trong ông một căn tính độc lập đầy nguy hiểm. Thay vì phục tùng mệnh lệnh, Quaritch bắt đầu đặt mục tiêu cá nhân lên trên hết. Việc ông sẵn sàng bất tuân thượng lệnh và lựa chọn kết hợp cùng Varang là minh chứng rõ rệt nhất. Miles đã không còn là một quân nhân thuần túy, ông đã thoát ly khỏi tổ chức của con người để trở thành một thực thể độc lập nhằm làm chủ vận mệnh của chính mình tại Pandora. Ở đoạn kết, nếu Miles chấp nhận cái bắt tay của Jack, ông có thể đã bảo toàn được mạng sống. Tuy nhiên, trong thế bị dồn ép chính là khoảnh khắc Miles thừa nhận bản chất thật của mình, ngầm khẳng định rằng ông và Jack vĩnh viễn không thuộc về cùng một chiến tuyến. Thay vì chọn cách hòa giải để đứng về phe chính nghĩa, Miles dường như đã thấy một con đường khác tại Pandora. Đó không còn là tương lai của một quân cờ thực thi mệnh lệnh từ loài người, mà là tương lai của một kẻ thống trị sát cánh cùng Varang. Hắn sẵn sàng thiết lập một trật tự mới dựa trên ý chí và tham vọng của riêng mình. Đó là toàn bộ nội dung của video hôm nay. Nếu bạn có phát hiện nào khác, đừng ngại bình luận phía dưới để chúng mình cùng trao đổi nhé.